Chào các bạn, mình là Doanh. Thì hôm nay á mình sẽ ra một cái video, tức là mình quyết định làm á là cứ mỗi ngày sẽ giới thiệu cho bạn một cái plugin nào mà thực sự là ngon nhất, ok nhất mà mình đã từng xài từ trước tới nay á, thì mình sẽ giới thiệu. Thì coi như bữa đầu tiên thì bây giờ mình sẽ giới thiệu các bạn là một plugin mang tên đó là VWP Extra. Plugin này là của người Việt Nam làm các bạn. Làm, nhưng mà phần mình thấy là cái plugin này mình thấy là rất là hay, nó có rất là nhiều ưu điểm, mà nói chung là web nào mà mình cài á mà mình làm cho khách á mình cũng xài cái plugin này. Đó, thì khi các bạn cài á thì ở trong phần plugin nè nó sẽ có trong này nè các bạn, VWP Extra nè. Plugin này thì hoàn toàn miễn phí nha các bạn. Chúng ta có thể ghé thăm. Lượt tải là hơn 10.000 lượt tải. Nhưng mà cái quan trọng là plugin này á, là mình thấy là nó có nhiều cái ưu điểm mà mình rất là thích, cho nên mình mới chia sẻ các bạn ngày hôm nay. Thì cái plugin này nè nó có những ưu điểm như sau nè, để mình vào nó ở đây này các bạn. Rồi chúng ta nhấn vào, thì khi mà mình nhấn vào cái VWP Extra các bạn, thì chúng ta sẽ vô phần cấu hình cái chức năng của cái plugin này. Thì plugin này nó có một số cái hay. Thứ nhất là tắt Good Transport nè các bạn. Cái này là tức là cái trình soạn thảo mặc định của WordPress á. Thông thường chúng ta sẽ cài thêm một plugin nữa. Ví dụ các bạn cài thì các bạn sẽ bạn phải vô đây nè, đúng không? Rồi các bạn tìm kèm mới, đúng không? Đó, các bạn cài cái này, đúng không? Bạn cài cái này thì đương nhiên là bạn phải tốn thêm một cái plugin nữa rồi. Thì hồi trước á mình chưa cài VWP Extra thì bắt buộc mình phải cài cái này, các bạn thấy không? Phải kích hoạt nó. Còn sau khi mình đã cài VWP Extra này rồi nè thì chúng ta có thể gỡ nó luôn. Chúng ta cũng không cần cái cài thêm thằng Classic Editor này nữa. Thì chúng ta đã tiết kiệm được một cái plugin này nè. Cái này chúng ta ngừng, chúng ta xóa luôn. Rồi chúng ta xóa luôn nè. Thì khi mà các bạn xóa cái đó thì đương nhiên lúc mà các bạn viết bài nè, các bạn viết bài, đúng không? Để anh mở viết bài đi. Đó, các bạn thấy không? Nó sẽ ra trình soạn thảo mới. Thì lúc này á cái thằng VWP Extra đó nó sẽ giúp chúng ta là chuyển qua trình soạn thảo cũ mà chúng ta không cần phải cài Classic Editor luôn nè. Để mình tắt cho bạn xem ha. Rồi chúng ta chọn tất cả nè, rồi chúng ta lưu lại nè, rồi chúng ta mở lại. Đó, các bạn thấy không? Nó quay lại trình soạn thảo cũ, mà trong khi đó chúng ta không cần thiết phải cài plugin Classic Editor. Quá lợi hại đúng không các bạn? Rồi tiếp theo á, nó có một cái chức năng nữa là thêm MCE, tức là thêm cái một số cái tính năng á, cho cái thằng Editor Classic đó các bạn. Nhưng mà mình thấy cái này á, các bạn có thêm vô á, thì bản thân cái thằng Classic Editor nó đã có đầy đủ rồi. Chúng ta thêm vô chẳng qua là nó hiển thị như vậy thôi, chứ thực ra mình thấy mình tính toán lại cái lượng icon thì nó cũng giống nhau à. Nếu như các bạn thêm á, thì nó sẽ bổ sung ở đây nhiều hơn nè. Nhưng mà nó nhiều hơn, nhưng mà mình thấy những cái nhiều hơn đó thực ra ở đây đã có đầy đủ hết luôn rồi, cho nên chúng ta cũng không cần bật. Nếu mà chúng ta bật như vậy thì tính ra nó là nhiều quá, nó không được. Nên bật thử với bạn xem nè. Ví dụ mình bật nha, chúng ta refresh lại nè, lúc này nó sẽ tăng lên nè. Đó, các bạn tăng lên nhiều hơn đúng không? Nhưng mà thực tế chúng ta nhìn để ý nè, cái A giống nhau nữa không? Rồi cái A gạch chân thì thực tế là màu chữ thì mình thấy ở phần định dạng nè, định dạng các bạn thấy không? Hai cái định dạng giống nhau nè. Rồi shortcut thì của cái cũ có shortcut rồi hai nút phông lớn, nói chung nó giống nhau y chang à. Nó chỉ thêm cái nút xóa đường dẫn, nhưng mà chúng ta đâu cần nút xóa đường dẫn đâu. Đó, thuộc lề, canh lề, trái phải giữa, được cái thêm cái bảng, chèn bảng. Nói chung bữa mình tính rồi, nói chung nó thật ra nó y như nhau các bạn. Phông chữ, các bạn thấy không? Hai cái kích thước chữ giống nhau nè. Đó. Cho nên chúng ta cũng không cần thiết phải thêm đâu. Tại những chức năng này thì chúng ta cũng không cần đâu các bạn. Tại vì nó bị dư thừa, chúng ta tắt luôn. Rồi. Con chơi đi. Được có cái nút đăng bài này là ngon các bạn. Chúng ta nhấn lên nha. Nút đăng bài này là khi mà chúng ta xuống dưới cùng nó sẽ có cái nút đăng bài ở đây, mà chúng ta không cần thiết phải lăn ngược lại lên trên để chúng ta đăng bài. Thì cái đó mình thấy cái đó là rất là hay. Ta refresh lại. Thật ra các bạn thấy không? Nó cũng đã đầy đủ y chang như bên kia thôi, có gì đâu. Nó cũng định dạng cũng này kia. Thật ra là những cái này mình nói đó là nó của cái thằng này nè. Còn cái thằng thêm ra mà chúng ta thêm á, thật ra nó chỉ thêm vài cái nhưng mà nó là bị trùng với mấy cái này hết trơn. Nói vậy chúng ta bật nó làm cái gì đâu. Các bạn đây lăn xuống dưới cùng mà thấy cái nút đăng bài á. Đó, mình thấy cái nút đăng bài này là hay nè. Rồi, tức là cái nút này tạo bản sao bài viết, trang và chuyển tiếp bài viết. Cái này cũng rất là hay nè các bạn. Rồi chúng ta bật luôn. Để mà mỗi lần chúng ta vô tất cả bài viết á
đó, chúng ta có thể sao chép bài viết được. Nó có một clone qua ha, clone nè, nó sẽ nhân bản bài viết lên để mà chúng ta chỉ cần ví dụ bài viết thứ hai nó khác bài viết thứ nhất một chút xíu thôi, thì chúng ta chỉ cần nhân bản, chúng ta thay đổi một chút xíu là xong. Thì cái chức năng này là của cái mục này. Rồi cấm sao chép nội dung đó, để chúng ta chuột phải vào cái trang đó, nó không cho. Rồi cho phép sử dụng tập tin SVG. Cái tập tin SVG là tin này là tập tin hình ảnh mà dạng vector các bạn. Nó là dạng như một hình ảnh như thế này nè, đây những cái hình này là gọi là SVG nè các bạn. Đó, ở web mình tận dụng tối đa những cái hình như vậy. Và các bạn muốn xài cái hình này á, thì đương nhiên ở đây các bạn phải bật cái chức năng này, thì chúng ta có thể chèn được rất nhiều những cái icon như vậy đó, nó rất là đẹp. Đây các bạn thấy không, SVG này. Còn mặc định WordPress là chúng ta không thể xài được cái tập tin SVG các bạn, cho nên là khi chúng ta bật rồi thì chúng ta mới sử dụng được. Cấm biểu tượng emoji, tức nghĩa là trong quá trình mà chúng ta để cái bình luận á, mà chúng ta không cho người dùng nhập emoji thì chúng ta bật đó. Cái này ẩn hoặc xóa menu ý kiến, chúng ta muốn ẩn thì chúng ta nhấn vào đây, còn không thì thôi tự động xóa thùng rác. Cái này thì cũng quan trọng, giới hạn bản nháp. Rồi cái đó là trong phần bài viết chúng ta sẽ được một số chức năng như vậy. Rồi tiếp theo chúng ta qua thẻ hình ảnh nè. Ở thẻ hình ảnh thì cái phần mềm mà VWP Extra này nó rất là lợi hại. Nó có một cái chức năng đó là khi mà chúng ta sao chép bất kỳ một cái bài viết nào, mình ví dụ như bài viết này đi, bài viết nào mà có hình ảnh nha, ví dụ như bài viết này đi, chúng ta chỉ cần copy, chúng ta chỉ cần copy cái nội dung nha và có hình ảnh luôn, thì tự động VWP Extra nó sẽ tải hình ảnh nó về luôn cho các bạn luôn, nó lưu lên hosting của cái domain của các bạn luôn nè. Thì chức năng là cực kỳ hay, chúng ta không chèn code nhiều trong web, một phần mềm này nó đầy đủ chức năng cho chúng ta rồi. Ví dụ chúng ta muốn SEO là tin mới hay là tất cả, chỉ tin mới là tức nghĩa là khi mà chúng ta copy một cái tin, chúng ta làm một tin mới thì lúc này nó mới SEO ảnh. Còn nếu mà chúng ta chọn tất cả là những cái tin cũ mà chúng ta sửa lại á, mình ví dụ ha, tin cũ mà chúng ta sửa lại thì nó lại tiếp tục tải tiếp lần nữa đó. Ví dụ như bạn chỉnh sửa đi thì làm như vậy thì nó rất là lâu, tại vì có những hình ảnh á mà các bạn đã up vô hot rồi. Ví dụ bạn xem đường dẫn cái này, chỉnh sửa nè, chúng ta sẽ xem hình ảnh của nó. Hình này sẽ không có link ta, nó không có link thì không sao cả, chúng ta sẽ xem ở phần bài viết cái này. Rồi chúng ta chuột phải, chúng ta kiểm tra nè, thì chúng ta sẽ thấy đường dẫn nè, các bạn thấy không? Đó, đường dẫn là ankhanyến.com, đó, đường dẫn nó đã giống rồi nè. Thì tức nghĩa là cái hình này nó đã tải rồi, nó đã bỏ trên server rồi, server của chúng ta rồi, mà chúng ta cứ mỗi lần mà chúng ta sửa có vài chữ cái trong này thôi mà chúng ta nhấn cập nhật thì tiếp tục nó lại tải lại lần nữa và nó thay thế cái ảnh cũ. Thì làm như vậy thì quá trình up bài của chúng ta nó sẽ rất là lâu. Chúng ta mà cập nhật cái là tiếp tục nó lại tải tiếp cái ảnh nữa, mà nó tải lại thì nó cũng bị dư thôi, nó làm cho quá trình chúng ta SEO bài nó lâu thôi chứ không được gì hết á. Cho nên là cái phần này nè các bạn chỉ chọn tin mới thôi nha, rồi tự động đặt ảnh đại diện chúng ta chọn luôn, để mà khi mà lỡ mà chúng ta quên á, mình ví dụ đi, ví dụ như chúng ta copy ảnh vô đây, chúng ta copy 5-6 ảnh gì đó, copy từ một bài viết khác đi đó, thì ảnh nó mặc định nó tự động lưu về rồi đúng không, nhưng mà chúng ta đã quên đặt ảnh đại diện thì lúc này á cái thằng VWP Extra nó sẽ tự động nó bóc bất kỳ một cái ảnh đầu tiên trong này nè, nó sẽ dục vô đây cho chúng ta luôn và nó thay thế ảnh đại diện của chúng ta luôn, và chúng ta sẽ không cần thiết phải đặt ảnh đại diện ở đây nữa. Cái này là cái chức năng rất là hay, nhiều khi chúng ta quên á thì nó sẽ giúp dùm chúng ta luôn, cho nên chúng ta bật luôn tự động thêm tiêu đề và mô tả khi up ảnh. Cái này cũng khá là hay nha các bạn. Cái này là yếu tố rất là quan trọng mà những người mà dạy SEO web á thường hay nói các bạn là tiêu đề và mô tả cái thẻ alt đó chính là mục này đó, chúng ta nên bật nha. Rồi tiếp theo là cái chức năng đó là resize hình ảnh, tự động resize theo cái kích thước mà chúng ta thiết lập ở đây. Ví dụ chúng ta cho maximum á, là 600 đi thì tự động nó sẽ SEO cái tấm ảnh chúng ta về, và làm như vậy thì tấm ảnh chúng ta nó sẽ ở kích thước rất là nhỏ và nó không có nặng, thì lúc này thì web chúng ta nó sẽ load nhanh hơn. Và đương nhiên cái yếu tố mà tốc độ hiện tại Google đánh giá rất là cao, cho nên nếu mà web chúng ta mà hình ảnh chúng ta đã tối ưu, chúng ta đã cắt cúp nó lại, chúng ta đã nén nó lại rồi thì đương nhiên thì web chúng ta sẽ load nhanh. Đó là cái điều lợi thế khi các bạn làm web so với những cái trang web của đối thủ, nếu như đối thủ không quan tâm vấn đề này. Hoặc các bạn có thể đặt cái dung lượng cho ảnh là bao nhiêu, không? Giới hạn dung lượng là bao nhiêu đó. Đây là ví dụ chúng ta nè, 2000 tương đương là 2 mê, thì chúng ta có thể là tương đương là ví dụ như là 500 kg hay là 300 kg hay là bao nhiêu ký đó, chúng ta có thể nhập ở đây đó, vậy thôi. Và cái phần nén này đó, cái phần này quan trọng đó các bạn. Mặc định ta chọn mục này nó không có ăn nha các bạn, chúng ta phải nhấn cái mục này on nè,
rồi sau này chúng ta mới chọn là nén bao nhiêu phần trăm. Nếu mà chúng ta không chọn gì thì mặc định nó sẽ là 90%. Còn ví dụ như cái ảnh mà chúng ta chưa nén thì nó sẽ nặng hơn thôi. Nói chung là nó nén lại một chút xíu thì nó cũng không giảm chất lượng ảnh đi nhiều, nhưng mà được cái là chúng ta được ảnh nhìn vẫn được, nhưng cái dung lượng size nó sẽ nhẹ xuống. Kích thước ảnh nó nhẹ xuống cho chúng ta. Thay chúng ta úp tấm ảnh nó 500 kg thì nó còn xuống còn tầm 100 kg thôi, 150 kg, thì chúng ta đã lợi thế hơn rất là nhiều rồi. Đó, bạn xèo lại nè. Cái này là cái ở tab thứ hai ha, tách hình ảnh. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ vô cái tách cài đặt. Cái tách cài đặt thì nó sẽ là như thế này. Mặc định web chúng ta nó sẽ không chấm HTML, nhưng mà nếu chúng ta muốn chấm HTML chúng ta nhấn vô đây nó thêm vậy thôi. Và chuyển hướng 404 về trang chủ thì những cái này là những cái yếu tố mà SEO rất Google cũng đang đánh giá về vấn đề đó các bạn, để mà chúng ta hạn chế những cái trang mà trang chết. Mà mặc định WordPress thì cái trang chết thường nó sẽ không có. Ví dụ chúng ta nhập bất kỳ đi, Enter đi, thì mặc định nó đã chuyển chúng ta 404 rồi. Thằng này thì nó chuyển về trang chủ luôn dùm cho chúng ta luôn, để chúng ta không có trang 404. Thì cũng được, chúng ta xài chức năng cũng được. Rồi thêm nofollow và mở trang mới. Thường cái liên kết mà ra ngoài các bạn nên đặt của nó là nofollow. Mình ví dụ giả sử như chúng ta đây là liên kết bên trong này. Liên kết bên trong thì không có gì để bàn rồi đúng không, nhưng mà để giả sử như liên kết mà chúng ta read more hay là gì đó, chúng ta kêu là đọc thêm hoặc là xem thêm thì nó mở ra một cái trang nguồn. Thì cái trang nguồn đó thì nếu mà chúng ta để mà follow tức nghĩa là lúc này bot nó sẽ đi đến cái trang đó luôn. Và nếu chúng ta để follow thì đương nhiên thì bot nó đi mất rồi, nó không quay lại trong web chúng ta. Thì là nếu mà chúng ta làm như vậy thì cái tỷ lệ mà ở lại trên trang chúng ta nó thấp. Cho nên là thông thường chúng ta sẽ để là nofollow. Nếu là link ngoài chúng ta để nofollow, trừ khi cái link ngoài đó là web của chúng ta thì chúng ta mới để là do follow. Còn thông thường là nofollow hết. Nhưng một số bạn thì lại quên cái chức năng này, hoặc là nhiều khi không để ý. Rồi target tức là mở trang mới nè, blend là mở trang mới nè bạn. Rồi mình nói luôn vấn đề đó. Giờ chúng ta sẽ nói chung làm có ví dụ thì chắc có lẽ các bạn dễ hiểu hơn. Cái này liên kết nội bộ nè, đó, liên kết bên trong phải không? Thì trong này chúng ta sẽ có thể chỉnh sửa nè. Liên kết bên trong chúng ta có thể là để nofollow hay là chúng ta không để nofollow nha. Liên kết bên trong mà đương nhiên nó phải là do follow, để cho bot nó tiếp tục nó ghi, nó sẽ đi vòng tròn trong trang web chúng ta đó, thì chúng ta sẽ có lợi hơn. Còn nếu mà liên kết ra bên ngoài thì các bạn phải để là nofollow đó. Thì lúc chúng ta chọn liên kết chúng ta phải để ý vấn đề này. Còn nếu mà chúng ta không để ý, chúng ta không biết hoặc là chúng ta giao phó cho thằng VWP này nó làm việc thì ở đây chúng ta sẽ chọn mở trang mới nè, thêm nofollow và mở trang mới, thì nó sẽ tự động nó làm cái nhiệm vụ của chúng ta luôn. Khi mà chúng ta viết bài nó sẽ tự động nó lo mấy vấn đề đó cho chúng ta, để cho liên kết mà ra ngoài là liên kết mình sẽ báo cho bot biết là cái liên kết này tới đây là hết rồi, không có đi nữa, thì chúng ta chọn nó là nofollow. Logo đăng nhập là lúc mà chúng ta đăng nhập admin đó các bạn. Nếu mà chúng ta thích đổi lại để mà thay đổi cho nó đẹp thì chúng ta thay. Rồi nền thì nó có những cái nền như là ảnh ngẫu nhiên thì chúng ta có thể xài ảnh ngẫu nhiên của nó nè. Ảnh này nó rất là hay, nó tự động nó mờ mà nó còn ngẫu nhiên các bạn. Chúng ta nhấn vô đường dẫn này chúng ta kiểm tra nè, rồi chúng ta copy cái đường link này nha, rồi chúng ta bỏ ở đây, chúng ta enter nè, nó ra hình khác các bạn thấy không. Tương tự vậy chúng ta enter nè, đó, nó lại ra hình khác. Tức là nó là một cái trình mà thay đổi ảnh liên tục luôn các bạn. Nó random như chúng ta nè, random mà nó blur nó làm nhòe. Hoặc là cái đường dẫn này cũng vậy, cũng là ảnh ngẫu nhiên luôn nè, nó cũng tương tự vậy thôi, nhưng mà ảnh này nó không có nhòe, ảnh rõ. Các bạn thấy không? Cứ enter là nó sẽ đổi hình khác. Đó, thì chúng ta có thể chọn ảnh theo ý muốn chúng ta. Đó, chúng ta đổi vô. Logo thì đây là ví dụ. Đó. Các bạn thích thì các bạn để ha, không thích thôi. Không mà chọn màu của nó nè. Cái này thì các bạn cái để mặc định đi. Admin footer là cái này nè các bạn. Các bạn muốn thay đổi những chữ gì thì các bạn đổi nè. Ví dụ mình đổi ha, chào các bạn đi. Rồi refresh trang ha. Đó các bạn thấy không? Nó đổi là chào các bạn rồi thấy không? Cái đó là phần admin footer, chuyện đến bài viết. Đó. Nó có nhiều chức năng rất là hay, các bạn có thể khám phá thêm. Hồi nãy là mình nói những cái mà theo mình thấy là thực sự là quan trọng các bạn. Ở phần bản tin, phần này không quan trọng các bạn. Thông báo ở trang quản trị, nếu mà chúng ta muốn xóa thì chúng ta bật. Ở phần quản trị thì chúng ta sẽ có những cái thông báo như thế này nè, nhiều thông báo trước nè, ở trang quản trị nè. Thì chúng ta muốn tắt thì chúng ta sẽ ấy để cho nó gọn, cho nó load nhanh thôi. Shortcode cái này không quan trọng nha các bạn ha. Còn đây là cấu hình gửi mail. Cấu hình Gmail thì nó rất là hay các bạn thấy không? Khi chúng ta chọn cấu hình Gmail thì chúng ta chỉ cần nhập địa chỉ Gmail và password thôi, tránh cho trường hợp chúng ta là nhập nhầm nè, không? Nó rất là hay.
Yandex cũng vậy nè, nó chìm nè. Những cái khác thì chúng ta phải có biết cái thông số chúng ta nhập vào, đúng không? Nhưng mà đối với Gmail là Gmail thì đa số bây giờ ai cũng xài, bạn nào cũng xài, cho nên là cái này nó sẽ giúp chúng ta đỡ phiền toái nè, giúp chúng ta cấu hình nó nhanh hơn nè. Đặc biệt ở phần giao diện chúng ta sẽ có một phần đó là hit grip, footer grip và tùy biến CSS ở tất cả cái màn hình nè. Như thế nào nè, nó sẽ cho chúng ta chèn CSS nè, chèn grip ở đây, nó phân ra. Thì cái này nó có một cái hay là để chúng ta giúp những cái theme mà các bạn không biết chèn grip ở đâu, hoặc là chưa biết cách chèn grip, hoặc không rành để mà vào trong cái thư mục mà FTP á, hoặc là hosting á, chúng ta chưa rành á, cái phần này nó rất là hay. Nó sẽ giúp chúng ta chèn vô những cái đoạn, những cái phần mà chúng ta cần chèn á. Thông thường chúng ta chèn hay chèn là ở header, footer với lại tùy biến CSS ở tất cả các giao diện màn hình. Ví dụ như là điện thoại này, điện thoại thì nó nhỏ như này này, đó thì ở đây cũng có sẵn cho chúng ta chèn luôn. Chúng ta có thể chèn CSS để chúng ta chỉnh sửa đồ này kia, trong này nó có sẵn cho chúng ta luôn, mà chúng ta không cần phải mò đi tìm. Còn đối với thêm Blossom này thì bữa trước mình cũng có chỉ các bạn là cái cách chèn nè, chèn CSS thì chèn ở đây, chúng ta tùy biến CSS ở đây, đó CSS bổ sung nè, cũng được, cũng tất cả các màn hình luôn nè, máy tính bảng, điện thoại và laptop. Thì đó đối với thêm Blossom. Còn những thêm khác thì các bạn xài thằng này là các bạn chèn vô tư luôn á, thoải mái. Bây giờ tới cái thẻ là WooCommerce nha các bạn. Thì chúng ta mặc định là nó tắt thì chúng ta cứ bật lên thôi, chúng ta cứ bật lên hết luôn. Đối với cái thêm Blossom thì chúng ta cũng nên bật luôn. Thì chúng ta bật thì nó tắt đi mấy cái thông báo của nó các bạn. Nói chung là rất là lợi hại các bạn. Chúng ta nên bật nó để chúng ta tắt hết những cái thông báo của thằng WooCommerce cũng như cái phần thêm Blossom này nè, cho nó gọn, quét chúng ta nó lót lẹ hơn. Rồi phần bảo mật, xóa admin 3 và ủng hộ cái đội ngũ mà làm ra cái plugin tuyệt vời này nè các bạn. Ủng hộ thì các bạn ủng hộ Momo tác giả ha. Mình thì không phải là mình quảng cáo PR cho cái plugin này, nhưng mà tại vì mình thấy cái plugin này hay quá mình giới thiệu với các bạn thôi, chứ mình cũng không thuộc đội ngũ nhóm này đâu nghe các bạn. Đó, các bạn bật nè, ở cái thẻ bảo mật này các bạn thay đổi đường dẫn nè, VWP admin và VWP login. Mặc định sau khi bật thì chúng ta sẽ là đường dẫn của chúng ta sẽ là website siệt login ha. Chúng ta bật, các bạn phải nhớ nha, chứ nếu không nhớ thì chúng ta sẽ truy cập nó rất là khó khăn, nó không vào web được đâu. Thì lúc này chúng ta phải là vào cái trình quản trị hosting của chúng ta đó. Một là chúng ta xóa luôn cái thằng chúng ta vào đường dẫn là content nè, plugin nè, và chúng ta tìm đúng cái tên plugin của thằng extra, chúng ta rename nó. Rồi sau khi mà chúng ta rename, chúng ta đăng nhập thông thường lại á thì nó sẽ ok hơn. Còn nếu mà các bạn không quản trị được hosting á, thì nếu mà giả sử như đổi mà các bạn không nhớ đường dẫn để đăng nhập á, thì web các bạn sẽ không truy cập được cái phần admin này nha các bạn. Cho nên khi nghịch cái này các bạn cũng phải để ý một tí, chúng ta phải toàn quyền truy cập được hosting thì chúng ta mới làm. Trong rộp này mình bật nha các bạn, mình bật để mình làm thử cho các bạn xem. Rồi lúc này chúng ta đăng xuất ha, rồi chúng ta chọn đường dẫn lại nè, VWP admin nè, thử nó có vô không ha. Nó còn lưu kết các bạn ơi, nó chưa thoát được, nó chưa đăng xuất được nè. Rồi ví dụ chúng ta để VWP admin đi, thấy không các bạn, thấy không, đường dẫn bây giờ nó đã thay đổi rồi, nó thay đổi theo đường dẫn mới rồi, các bạn thấy không. Thì chúng ta mặc định nè, sau khi bật nè thì lúc này chúng ta sẽ đăng nhập là website siệt login. Thì lúc này nó mới vô nha các bạn. Rồi tới bước này là bước xác thực 2 lớp thì chúng ta phải nhập. Rồi khi mà chúng ta vào web lại á, rồi mình quay lại mình nói tiếp về phần mà VWP extra nè. Cái đó là mình đã test thử cho các bạn xem, đó là sau khi chúng ta thay đổi đường dẫn đăng nhập cái trang admin của chúng ta đó, nó như thế nào và cách đăng nhập lại nó làm sao chứ. Thì mình cũng đã làm thử rồi, là cái phần này nè các bạn nhớ nha, website siệt login nha. Đó, chúng ta có thể tắt cái này cũng được nè các bạn, để chống hacker. Hai cái mục này là đều chống hacker hết các bạn ha. Ẩn admin 3 ở trang chủ, tất nhiên là vậy nè. Khi mà chúng ta vào trang chủ mà chúng ta test đó các bạn, chúng ta F5 này các bạn thấy không, cứ lúc nào cũng có cái thanh này. Thì đôi khi nó cũng là tiện lợi các bạn. Ví dụ giả sử như các bạn vào trang sản phẩm đi, tiếng tươi đi ha, vào đây mình muốn sản phẩm này nè, mình muốn chỉnh sửa nó nè, thì các bạn chỉ cần nhấn sửa sản phẩm thì tự động nó sẽ tới cái mục sửa sản phẩm. Đó là cái lợi hại của nó. Nhưng mà cái nhược điểm của nó là nó nằm ở đây, chúng ta sẽ không xem trực quan được là cái trang web của chúng ta nó hiển thị như thế nào, thì nó hơi khó. Mà nếu mà muốn xem được á thì thông thường các bạn phải chơi cái chiêu này, các bạn phải mở một cái trình duyệt khác, các bạn phải
ẩn danh hoặc là các bạn phải đăng nhập một cái profile khác á, thì các bạn kiểm tra nó mới được đó, thì nó mới không có cái thanh màu đen đó. Thì làm vậy thì các bạn phải chuyển cửa sổ qua lại, chuyển cửa sổ qua lại đó. Thì thằng VWP Extra này nó sẽ giúp chúng ta là tắt tạm thời đó. Chúng ta tắt luôn đó. Thì lúc này là các bạn ở trang chủ nè, các bạn refresh nè, nó mất luôn đó. Chúng ta dễ test web hơn, chúng ta làm ở đây đó, chúng ta test ở đây, chúng ta không cần phải mở nhiều cửa sổ. Cái đó là cái chức năng mà mình cũng rất là thích. Đó là phần bảo mật các bạn ha. Hoặc là chúng ta chỉ chấp nhận ẩn nhưng mà chúng ta lại cho hiện ở admin thì chúng ta chọn một này. Còn chúng ta ẩn admin và ẩn luôn trang chủ luôn thì chúng ta sẽ chọn đây. Nói chung admin chúng ta không ẩn được, chúng ta chỉ ẩn ở trang chủ thôi. Mà mục đích chúng ta cần là chúng ta ẩn ở trang chủ để chúng ta dễ nhìn cho nó trực quan mà. Đó, vậy chúng ta đã ẩn được ở trang chủ này các bạn thấy không? Rồi, tiếp ở phần bảo mật này chúng ta sẽ có là tắt, xóa, chỉnh sửa, thêm mới, thêm hoặc login. Ví dụ như phiên bản web chúng ta mà chúng ta giao cho nhân viên hoặc là những bạn bè hoặc là người thân để quản trị, mà chúng ta sợ là người thân bạn bè không rành nhiều về WordPress á, dẫn đến là cài những cái plugin mà không mong muốn, cài nhiều plugin quá, xung đột plugin, rồi vô cái phần không rành, vô phần thêm đi chẳng hạn. Trong phần thêm chúng ta sẽ có như sau, ở phần plugin chúng ta có là sửa plugin nè đó các bạn. Chỉ cần xóa một vài dòng vậy là plugin nó chạy không được rồi. Thậm chí nếu plugin các bạn mua bản quyền á, mua mà tầm mấy chục đô mà lỡ mà sửa mà hư cái thì các bạn sẽ nhờ bên support, bên dịch vụ mà người ta bán plugin cho bạn á, người ta sẽ cung cấp lại thì cái đó cũng không sao, nhưng mà nó phiền phức cho mình nữa các bạn. Hoặc là ví dụ như thêm đi, nếu mà trong trường hợp thêm thì phần giao diện nó là thuộc giao diện á, rồi nếu mà chúng ta không rành, chúng ta vô đây chúng ta chỉnh sửa nè, chỉnh sửa file function hay là chỉnh sửa này kia, JS này vân vân, thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến là cái web của chúng ta không chạy được luôn. Nếu mà chúng ta chỉnh sửa plugin á thì nó chỉ là ảnh hưởng một vài phần nhỏ trên web thôi, tức là web vẫn chạy được, nhưng mà một số cái chức năng mà khi mà chúng ta cài plugin mới có chức năng đó thì chúng ta sẽ bị mất chức năng đó. Nhưng mà web chúng ta vẫn chạy bình thường được, nó không có vấn đề gì. Nhưng nếu mà giả sử chúng ta chỉnh sửa trong phần function nè, trong phần thêm nè, thêm cha hoặc là thêm con gì cũng được, thì dẫn đến là có thể là hư luôn giao diện, hư luôn website luôn. Cái này là rất là nguy hiểm đó, để dẫn đến là web chúng ta sẽ không chạy được luôn các bạn. Cho nên khi mà chỉnh sửa trong phần giao diện này á, chúng ta phải rành, chúng ta phải biết thì chúng ta mới làm. Thì để mà chúng ta giao web cho bạn bè người thân mà không ảnh hưởng nhiều tới web chúng ta á, thì theo mình nghĩ tốt nhất các bạn nên vô lại cái phần extra ha. Rồi chúng ta vô phần bảo mật, chúng ta tắt luôn, chúng ta không cho thêm chỉnh sửa xóa gì plugin, chúng ta tắt luôn. Vậy là coi như là mình đã giới thiệu rất là chi tiết về cái chức năng của cái thằng mà VWP Extra, từ cái phần bài viết, tất cả những chức năng trong phần bài viết và những cái quan trọng, những cái nên xài và không nên xài cho các bạn tham khảo. Rồi phần hình ảnh nè, mình cũng đã có nói, phần cài đặt, phần bản tin, cài đặt bản tin sort code, rồi phần cấu hình mail. Về phần giao diện thì mình cũng đã nói sơ. Phần hooker phần này thì đơn giản, các bạn chỉ cần bật hai cái này lên đó để tắt mấy cái thông báo không cần thiết. Đặc biệt ở phần bảo mật là cái phần rất là quan trọng, các bạn có thể là chuyển đổi đường dẫn đăng nhập lại, tắt để mà chống hacker, và chúng ta xóa cái thanh admin ở đây để cho nó đẹp hơn, nó trực quan hơn, để chúng ta dễ xem, chỉnh sửa website chúng ta cho nó chuyên nghiệp hơn. Và chúng ta cũng thể cấm truy cập quản lý nếu không phải là admin đó. Chúng ta có thể bật thông báo lỗi gì đó, các bạn có thể nhập ở đây và thay đổi cái phần ở dưới này thì mình đã hướng dẫn luôn đó. Và cái plugin này thì theo mình thấy nó rất là hay. Nếu như các bạn mà có điều kiện thì nên ủng hộ tác giả. Tác giả cung cấp phần mềm này hoàn toàn miễn phí luôn, các bạn không cần phải lên bản rồ. Nói chung mình thấy người Việt Nam mình cũng khá là giỏi. Rồi vậy là xong. Mong là cái plugin này sẽ giúp ích nhiều cho website của các bạn và giúp các bạn quản lý website mình sẽ một ngày một tốt hơn và kiếm được nhiều khách hàng hơn. Rồi thân ái chào tạm biệt các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Nhớ đăng ký kênh và ủng hộ mình. Rồi bye bye.